nay mình sẽ học bài về biểu mô. Như vậy thì có bạn nào nhớ lại cái bài những cái môn học lần trước á, thì mình đã học cái gì không ta? Nhưng nó sẽ giống với Dung Mao mình sẽ gặp ở đâu à? Đây là một giờ học trực tuyến của thầy trò ở khoa Y Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh với sự hỗ trợ của nền tảng AI. Không chỉ còn là bảng đèn phấn trắng với những dòng chữ khô khan, không chỉ còn là chiếc máy chiếu với các bức ảnh minh họa mà không phải, ở góc nào sinh viên cũng có thể quan sát rõ ràng cụ thể. Thay vào đó, sinh viên được sử dụng thiết bị công nghệ với ứng dụng hiện đại, cho phép thầy và trò trực tiếp tương tác với nhau. Cũng chính vì trực quan sinh động nên nó tạo ra hiệu ứng rất tốt với người học, đặc biệt ở thời đại 4.0. Cảm nhận đầu tiên của tôi khi tiếp cận với lớp học có hỗ trợ AI chính là cảm giác tò mò và thích thú chứ. Tò mò là vì đây là một công nghệ mới thì là có nhiều thứ mà tôi chưa tìm hiểu kỹ về nó cũng như chưa hiểu rõ được cách sử dụng. Còn thích thú là vì nó có rất là nhiều tính năng hay, như là tôi có thể là trao đổi trực tiếp với giảng viên mà không cần phải có mặt hay là gặp mặt giảng viên. Chúng tôi có thể gọi video call với nhau, cùng nhau chia sẻ một tài liệu chung hay là cùng nhau tra cứu những thông tin chung với nhau luôn, mà không nhất thiết là phải là gặp mặt nhau. Với sự hỗ trợ của các tính năng hiện đại trong ứng dụng này, phần cần chú ý trong ảnh có thể được thầy phóng to và ghi chú chi tiết cụ thể trên bức ảnh mô phỏng một nội dung trong bài học. Đây là điều vô cùng quan trọng với ngành khoa học đặc thù, đòi hỏi sự tỉ mỉ chính xác như ngành y. Và ở đây trên một cái nền tảng chia sẻ thông tin tập trung và rõ ràng thì cái việc học tập hay là cái việc trao đổi thông tin giúp cho sinh viên dễ dàng nắm bắt được thông tin, nắm bắt được những cái kiến thức hay là những cái vấn đề mà mình cần giải quyết, và các bạn có thể chủ động hơn cùng với giảng viên giải quyết vấn đề ngay trên nền tảng. Thầy có thể giảng trực tiếp lên trên cái slide bài giảng cho tôi luôn, là những chỗ nào mà tôi cần lưu ý hay những chỗ nào mà khuất tất hay là chưa rõ thì thầy có thể nốt lại ngay trên chính màn hình của thầy và tôi cũng để xin được điều đó. Có những cái phương tiện để viết lên trực tiếp màn hình nè, để có thể giao tiếp trực tiếp với giảng viên và các bạn khác cùng tham gia nữa. Và cái này nó mang lại cái hiệu quả học tập, nó có thể nói là nó gần như là bằng ở trong lớp học trực tiếp với nhau. Một ưu điểm nổi bật khác của lớp học trực tuyến được hỗ trợ AI là học sinh và giảng viên có thể tranh thủ thời gian học ở bất cứ đâu, chỉ cần có kết nối mạng. Nó thực sự phù hợp với các giảng viên và sinh viên của khoa Y, bởi phần lớn các thầy cô đều đang công tác tại các cơ sở y tế với thời gian eo hẹp, còn các sinh viên thì cần dành rất nhiều thời gian cho việc thực hành lâm sàng ở các bệnh viện. Các bạn sinh viên thì lúc mà học ở giảng đường và các bạn đó thì đi thực tập, thì khi mà các bạn có những cái câu hỏi thì có lợi là các bạn có thể gửi câu hỏi hoặc là trực tiếp, để lúc mà các bác sĩ mà vừa là bác sĩ vừa là giảng viên ở bệnh viện, thì trong những cái lúc mà mình có thời gian ở trong bệnh viện thì mình vẫn có thể là tương tác với các bạn và có thể hỗ trợ các bạn trong việc học. Bên cạnh đó, sinh viên và giảng viên hoàn toàn có thể trao đổi với nhau về các trường hợp thực tế mà mình gặp trong quá trình công tác cũng như khi đi thực tập. Như vậy, hiệu quả bài học sẽ tốt hơn nhờ có sự trao đổi thêm từ thực tiễn. Hiện ứng dụng AI vào đào tạo đã được nhiều nước trên thế giới áp dụng bởi các tiện ích mà nó mang lại. Riêng ứng dụng mà khoa Y đang triển khai đã được sử dụng ở nhiều trường đại học trong khu vực như Đài Loan, Singapore. Hiện tại, ứng dụng Victoria đã được áp dụng ở Mỹ, Đài Loan, Việt Nam và trên nhiều quốc gia khác. Như ngày 2 tháng 10 vừa qua, chúng tôi đã ký kết với Đại học Sư phạm Quốc gia Đài Loan đưa ứng dụng Victoria để dạy tiếng Hoa trên toàn thế giới. Với thỏa thuận hợp tác này, Bell Group cung cấp ứng dụng Victoria đưa vào đào tạo và giảng dạy trong khoa Y Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó, nền tảng này giúp ta đào tạo từ xa cho các giáo viên, còn nhiều các tiến sĩ, giáo sư giỏi ở Việt Nam đều tập trung ở những trung tâm thành phố. Vì vậy, trong quá trình đào tạo hoặc trao đổi chuyên môn ở vùng khác thì thường gặp nhiều khó khăn. Chúng tôi tin rằng ứng dụng Victoria sẽ giúp tiết kiệm thời gian và chia sẻ kiến thức cho mọi người, mọi lúc, mọi nơi. Có lợi thế là đơn vị đầu tiên tại Việt Nam xây dựng khung chương trình đào tạo theo module với sự hỗ trợ của nước Áo. Khoa Y có cơ sở hạ tầng thuận lợi để thiết kế các bài học ứng dụng AI. Bên cạnh đó, người sáng lập đơn vị cung cấp ứng dụng Victoria lại là giáo sư ngành Y, nên ông hiểu và nắm bắt được đặc thù ngành để có thể hoàn thiện ứng dụng một cách phù hợp nhất theo nhu cầu đào tạo của khoa. Đặc biệt trong bối cảnh 4.0 là cuộc cách mạng không thể chối bỏ, thì việc triển khai tích cực và rộng rãi ứng dụng đào tạo như Victoria là cần thiết không chỉ đối với khoa Y Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, bởi chẩn đoán y học và trị liệu từ xa đang là xu hướng của thế giới trong thời đại 4.0. Cái mô hình và cái phương thức chăm sóc y tế trong tương lai sắp tới sẽ thay đổi rất là nhiều. Mà 4 cái yếu tố thay đổi rất then chốt và mới
trong lĩnh vực chăm sóc y tế. Đó là thứ nhất là về cái cơ sở dữ liệu lớn trong chăm sóc y tế. Cái thứ hai là các máy móc, thiết bị đi theo tương thích được với cái dữ liệu lớn đó. Cái thứ ba là đội ngũ y tế từ bác sĩ, điều dưỡng cho tất cả các cán bộ phục vụ trong cái lĩnh vực y tế cũng sẽ có những cái cách tiếp cận với việc cung cấp dịch vụ y tế khác đi rất nhiều. Chính vì vậy mà khi mà đào tạo bác sĩ, dược sĩ mà ra trường thì các bác sĩ, dược sĩ này cũng phải có đủ năng lực để làm việc với những 4 cái yếu tố mới đó. Chính vì vậy mà ứng dụng nền tảng công nghệ cũng chính là một cách để đào tạo cho tốt, nhưng cũng là cách để trang bị cho các bác sĩ ra trường có những cái kỹ năng trước để khi tiếp cận, để khi ra trường làm việc thì có thể hòa nhập được với cái tình hình mới và cái nhu cầu mới của xã hội. Dự kiến trong thời gian tới, khoa Y sẽ triển khai hỗ trợ công nghệ AI vào tất cả các bài học, môn học trong chương trình đào tạo của khoa. Bên cạnh đó, khoa Y cũng sẽ nỗ lực tìm kiếm nguồn hỗ trợ đầu tư để tiến tới trang bị các thiết bị công nghệ số cho sinh viên và giảng viên để học trực tuyến với ứng dụng này, đặc biệt là với các sinh viên thực tập. Về phía Beouf, bên cạnh việc đẩy mạnh hợp tác toàn diện với khoa Y, thì đơn vị này cũng đang từng bước triển khai ứng dụng chẩn đoán và trị liệu trực tuyến với nhiều bệnh viện tại Việt Nam để tạo ra sự kết nối giữa các cơ sở đào tạo và cơ sở khám chữa bệnh nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển của ngành y trong cách mạng 4.0.